Sau khi Trung Quốc gia tăng đột biến số lượng và số lượng chiến đấu cơ quân thảo quanh vùng biển phía tây nam của Đài Loan, rất nhiều ý kiến cho rằng khả năng mà hai bờ eo biển chuẩn bị nổ ra một trận chiến khốc liệt là rất lớn. Vậy Đài Loan nhận định như thế nào về khả năng này? Và nếu có chiến tranh thật thì Đài Loan nắm được bao nhiêu phần thắng? Giữa lúc căng thẳng lên cao, chuyên gia Mỹ lại đổ thêm dầu vào lửa khi lên tiếng ủng hộ việc đưa Đài Loan gia nhập Liên Hiệp Quốc. Chưa dừng lại ở đó, Ủy ban châu Âu chỉ trích Trung Quốc đang phá hoại hòa bình ở eo biển Đài Loan. Eo biển Đài Loan đang dậy sóng thì Biển Đông cũng không kém phần sôi sục, đặc biệt là sau khi Ủy ban Thượng viện Mỹ thông qua dự luật ngăn chặn các hành vi bạo lực của Trung Quốc tại đây. Giữa lúc đó, Biển Đen lại tiếp tục chứng kiến màn thị uy vũ khí trên không của Nga và Mỹ sau khi hai tên Mỹ đưa hai máy bay ném bom qua vùng biển này. Nga lập tức điều tiêm kích áp sát. Sau các màn thử tên lửa liên tục của Triều Tiên, Hàn Quốc cũng cho biết sắp phóng tên lửa đầu tiên. Tổng thống Moon Jae-in hùng hồn khẳng định đang nâng cấp năng lực quốc phòng toàn diện để không ai dám thách thức. Các thông tin đáng chú ý khác, nhiều quốc gia tập trung về Nga để thảo luận tình hình Afghanistan. Trung Quốc thắp sáng ngọn đuốc Olympic Bắc Kinh 2022. Trung Quốc nghiên cứu mẫu đá ba giành mới do tàu thương Nga 5 mang về trái đất. Ý cho biết hội nghị thượng đỉnh G20 sắp tới sẽ tập trung vào biến đổi khí hậu và Covid-19. Singapore chào đón du khách quốc tế từ nhiều quốc gia. Facebook lên kế hoạch đổi tên công ty. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin Thế giới hôm nay. Công an xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay và hãy đến với một thông tin đáng chú ý đầu tiên ngay sau đây. Theo Reuters, mới đây, một quan chức an ninh hàng đầu của Đài Loan nói với các nhà lập pháp rằng khả năng xảy ra chiến tranh với Trung Quốc trong năm tới là rất thấp, mặc dù căng thẳng giữa Đài Bắc và Bắc Kinh đang ngày càng gia tăng. Mới đây, Tổng giám đốc Cục An ninh Quốc gia Trung Quốc ông Chen Mingtong cho biết trong một cuộc họp với các nhà lập pháp rằng mặc dù căng thẳng giữa Bắc Kinh và Đài Bắc đã không ngừng leo thang trong thời gian gần đây, tuy nhiên khả năng xảy ra chiến tranh là rất thấp. Đài Loan đã nhiều lần tuyên bố rằng sẽ tự vệ nếu bị tấn công. Tuy nhiên, hòn đảo vẫn muốn duy trì hiện trạng, ngay cả khi không quân Trung Quốc liên tục khiêu khích trong vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Ông Chen phát biểu, nói chung tôi nghĩ rằng trong vòng một năm, khả năng xảy ra chiến tranh là rất thấp. Đầu tháng này, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn tuyên bố sẽ không cúi đầu trước Trung Quốc đại lục, nhưng nhắc lại mong muốn hòa bình và đối thoại với Bắc Kinh. Do đó, ông Chen nhận định nếu không có gì thay đổi trong 1 hoặc 2 năm nữa hoặc 3 năm trong nhiệm kỳ của bà Thái, tôi nghĩ sẽ không có vấn đề gì. Thưa quý vị, mới đây thì ông Robert O'Brien, người từng là cố vấn an ninh quốc gia cho cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, đã lên tiếng ủng hộ việc đưa Đài Loan vào Liên Hiệp Quốc. Ông cho rằng nghị quyết 2758 của Liên Hiệp Quốc đã bị hiểu sai để chặn quyền tiếp cận hợp pháp của hòn đảo với tổ chức quốc tế này. Trong một hội thảo trực tuyến được tổ chức vào ngày 19 tháng 10 vừa qua, ông Robert O'Brien, người từng giữ vị trí cố vấn an ninh quốc gia cho cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, đã bác bỏ các tuyên bố chủ quyền của Trung Quốc đối với Đài Loan dựa trên nghị quyết 2758 của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc. Hiện tại, ông đang làm việc tại Viện Nghiên cứu Đài Loan Toàn cầu GTI có trụ sở tại Washington, D.C. Nghị quyết 2758 của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc được thông qua vào ngày 25 tháng 10 năm 1971, công nhận chính phủ ở Bắc Kinh là đại diện hợp pháp duy nhất của Trung Quốc. Ngay sau đó, Liên Hiệp Quốc đã loại Đài Loan ra khỏi cơ quan này. Ông O'Brien cho rằng nghị quyết này chỉ liên quan đến vấn đề Trung Quốc có ghế trong Liên Hiệp Quốc. Ông đã viện dẫn sự thành công trong việc chống dịch của Đài Loan và cho rằng đó là sự đóng góp lớn cho ngành y tế toàn cầu. Ông nói ngay cả các quan chức tại Nhà Trắng cũng phải đeo khẩu trang do Đài Loan sản xuất. Ông nói sẽ rất nguy hiểm nếu tiếp tục cấm Đài Loan tham gia vào Liên Hiệp Quốc. Điều này làm mất đi cơ hội của thế giới để tìm hiểu về cách hòn đảo chống dịch bệnh và ứng phó với thiên tai. Cựu quan chức Mỹ cũng kêu gọi chính quyền ông Biden gửi những tín hiệu đúng đắn cho Trung Quốc bằng cách cấp cho các tổ chức Đài Loan một địa vị quốc tế mà họ xứng đáng có được. Trong phiên họp toàn thể Nghị viện châu Âu thảo luận về quan hệ EU-Đài Loan mới đây, Phó Chủ tịch điều hành Ủy ban châu Âu Margrethe Vestager đã có bài phát biểu ủng hộ Đài Loan. Trong đó, Vestager chỉ ra rằng Trung Quốc đang gia tăng sức ép đối với Đài Loan bằng cách liên tục đưa máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo. Điều này làm gia tăng căng thẳng trong khu vực, đồng thời gây nguy hiểm cho an ninh và thịnh vượng châu Âu.
Phó Chủ tịch điều hành Ủy ban châu Âu Margaret Vestager mới đây cho biết, việc duy trì hiện trạng ở eo biển Đài Loan là lợi ích của EU. Khối này sẽ tiếp tục bày tỏ quan ngại của mình với Trung Quốc thông qua các kênh ngoại giao, đồng thời sẽ không ngừng củng cố và phối hợp với các đối tác cùng chí hướng như G7 vì hòa bình và ổn định ở eo biển. EU sẽ tiếp tục làm việc với Đài Loan để đảm bảo duy trì nền dân chủ tự do của hòn đảo. Bà nói thêm rằng EU coi Đài Loan là một đối tác tiềm năng trong việc thực thi đạo luật chất bán dẫn của khối. Bà Vestager cũng chỉ ra rằng EU phải đối phó với sự đe dọa của Bắc Kinh đối với khối, với các đồng minh cùng chí hướng cũng như các nước thành viên như Litva. Đáp lại, bà Joanne Wu, người phát ngôn của Cơ quan Ngoại giao Đài Loan MOFA cho biết, cơ quan này đánh giá cao sự hỗ trợ của EU đối với Đài Loan. Bà Wu lưu ý rằng, với tư cách là đối tác chia sẻ các giá trị cốt lõi của EU về dân chủ, tự do, nhân quyền và pháp quyền, Đài Loan sẽ tiếp tục tăng cường quan hệ đối tác cụ thể và cùng có lợi với khối để cùng nhau hợp tác duy trì hòa bình, ổn định và sự thịnh vượng ở eo biển. Mới đây, Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ đã thông qua một dự luật quan trọng, trong đó cấm vận các cá nhân và tổ chức của Trung Quốc vì những hoạt động liên quan đến tranh chấp chủ quyền tại Biển Đông và Biển Hoa Đông. Vào ngày 20 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ, Thượng nghị sĩ Bob Menendez thông báo vừa thông qua đạo luật cấm vận Biển Đông và Biển Hoa Đông 2021. Sau đó, đạo luật này sẽ tiếp tục được đưa lên Thượng viện để xem xét. Dự luật sẽ cho phép cấm vận các cá nhân và thực thể Trung Quốc tham gia nỗ lực của Bắc Kinh nhằm áp đặt yêu sách biển và lãnh thổ quá mức tại Biển Đông và Biển Hoa Đông. Theo nội dung của dự luật, Tổng thống Mỹ có quyền cấm vận bất cứ người Trung Quốc nào tham gia vào việc xây dựng hoặc phát triển các dự án, bao gồm bồi đắp, xây dựng đảo, hải đăng, cơ sở liên lạc và các công trình khác tại những khu vực tranh chấp bởi một hoặc nhiều nước ASEAN. Ngoài ra, Tổng thống Mỹ cũng có quyền cấm vận những ai sử dụng tàu thuyền hoặc máy bay để áp đặt chủ quyền của Trung Quốc tại những vùng tranh chấp với một hoặc nhiều nước ASEAN tại Biển Đông hoặc khu vực do Hàn Quốc và Nhật Bản quản lý tại Biển Hoa Đông, dù là trực tiếp, gián tiếp tham gia hay chỉ là đồng lõa. Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 10, hãng thông tin RIA dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết Nga đã điều 2 máy bay chiến đấu Sukhoi Su-30 áp sát 2 máy bay ném bom chiến lược B-1B của Mỹ trên Biển Đen. Trước đó, Không quân Mỹ ra thông báo cho biết 2 máy bay ném bom chiến lược này đã bay qua Biển Đen trong khuôn khổ chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin tới khu vực. 2 máy bay cất cánh từ căn cứ của Mỹ ở Fairford, Vương quốc Anh. Trong chuyến bay, chúng được tiếp nhiên liệu trên không. Vào ngày 17 tháng 10, một máy bay B-1B khác bị máy bay tiêm kích đánh chặn MiG-31 của Nga bay áp sát trên biển Nhật Bản. Thời gian gần đây, các nước phương Tây đã liên tục tăng tần suất hoạt động của các máy bay trinh sát và máy bay không người lái nước ngoài gần biên giới của Nga, bất chấp mọi lời phản đối của Bộ Quốc phòng Nga. Theo Viện Nghiên cứu Hàng không Vũ trụ Hàn Quốc KARI, nước này đang có kế hoạch thử nghiệm phương tiện phóng không gian đầu tiên được sản xuất hoàn toàn trong nước từ tỉnh Jeolla, Nam vào hôm nay 21 tháng 10. Nếu suôn sẻ, Hàn Quốc sẽ trở thành quốc gia thứ 7 trên thế giới phóng thành công tên lửa vũ trụ với công nghệ phát triển trong nước, có khả năng mang theo vệ tinh nặng hơn 1 tấn vào quỹ đạo. Theo Viện Nghiên cứu Hàng không Vũ trụ Hàn Quốc KARI, tên lửa 3 tầng mang tên NURI sẽ đưa một vệ tinh giả nặng 1,5 tấn lên độ cao từ 600 đến 800 km vào ngày 21 tháng 10. Tên lửa KSLV-2 Nuri lần này hoàn toàn sử dụng công nghệ của Hàn Quốc, trở thành phương tiện phóng lên vũ trụ nội địa đầu tiên mà nước này làm được. Lần gần đây nhất mà Hàn Quốc phóng tên lửa vào vũ trụ là vào năm 2013, sau nhiều lần trì hoãn và trục trặc. Đó là sản phẩm hợp tác chế tạo với Nga. Đây là một kế hoạch rất quan trọng vì Hàn Quốc xem đây là đôi mắt không chớp để theo dõi Triều Tiên. Thưa quý vị, Hàn Quốc đang xây dựng lực lượng vũ trang thông minh và mạnh mẽ, dựa trên công nghệ tối tân và năng lực quốc phòng toàn diện mà không ai dám thách thức. Đây là tuyên bố của Tổng thống Moon Jae-in được đưa ra vào ngày 20 tháng 10, nhân dịp khai mạc triển lãm quốc phòng và hàng không vũ trụ quốc tế Seoul. Đây được cho là một thông điệp gửi tới Triều Tiên giữa lúc Bình Nhưỡng đang không ngừng phát triển công nghệ tên lửa và hạt nhân. Tại lễ khai mạc triển lãm quốc phòng và hàng không vũ trụ quốc tế Seoul ADEX 2021, Tổng thống Moon Jae-in cho biết Hàn Quốc đang tìm cách xây dựng lực lượng vũ trang thông minh và mạnh mẽ dựa trên công nghệ tối tân, dựa trên năng lực quốc phòng toàn diện mà không ai dám thách thức. Hàn Quốc sẽ làm hết sức để đảm bảo hòa bình với thế giới. Ngoài ra, ông Moon khẳng định nước này cũng sẽ phát triển ngành công nghiệp quốc phòng như một trong những động lực tăng trưởng quan trọng của quốc gia. Bên cạnh đó, Tổng thống Hàn Quốc cho biết sẽ mở rộng đầu tư công nghệ vũ trụ, nhất là công nghệ liên quan đến nhiên liệu trắng, dùng cho động cơ phóng tên lửa. Các đại diện từ Nga, Trung Quốc và Pakistan mới đây đã tề tụ về thủ đô Moscow để trao đổi về tình hình Afghanistan. Trong bối cảnh quốc gia Trung Đông này đang khó khăn trăm bề như chủ nghĩa cực đoan nổi dậy và nền kinh tế có nguy cơ sụp đổ.
Tại hội nghị thảo luận tình hình Afghanistan hôm 20 tháng 10, tại thủ đô Moscow của Nga, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nga Sergei Lavrov đã có bài phát biểu khai mạc sự kiện. Đây là vòng tham vấn đầu tiên về Afghanistan được tổ chức tại Nga, kể từ sau khi Mỹ rút toàn bộ quân khỏi quốc gia Tây Nam Á hồi cuối tháng 8. Ngoài các phái đoàn từ Trung Quốc, Pakistan và một số quốc gia khác, đại diện chính phủ lâm thời Afghanistan cũng có mặt tại cuộc họp này, đó là Phó Thủ tướng Abdul Salam Hanafi. Ông Hanafi cũng là người đóng vai trò quan trọng trong cuộc đàm phán hòa bình với Mỹ. Tại hội nghị hôm 20 tháng 10, nhiều vấn đề được đưa ra thảo luận như tình hình quân sự, chính trị ở Afghanistan, việc hình thành một chính phủ Afghanistan, hòa nhập cũng như các giải pháp ngăn chặn cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Afghanistan. Thưa quý vị, tại Tunisia mới đây, đại diện Liên minh châu Âu đã kêu gọi Tổng thống Kais Saied khôi phục trật tự dân chủ của đất nước sau khi ông Saied đình chỉ quốc hội và chiếm gần như toàn quyền vào tháng 7 vừa qua. Trong một cuộc tranh luận tại Nghị viện châu Âu ở thành phố Strasbourg, Pháp, người đứng đầu chính sách đối ngoại của EU Josep Borrell nói với các nhà lập pháp rằng Quốc hội Tunisia không thể đóng cửa vô thời hạn. Tổng thống nước này, ông Kais Saied, đang chịu áp lực quốc tế không hề nhỏ để công bố một lộ trình rõ ràng cho việc quay trở lại một hệ thống chính trị hợp hiến. Tuần trước, ông đã công bố một chính phủ mới, nhưng không có dấu hiệu nào cho thấy ông đã sẵn sàng từ bỏ quyền kiểm soát. Sự can thiệp của ông kéo theo nhiều năm, kéo theo kinh tế đình trệ và chính trị tê liệt. Điều đó đã khiến người ta nghi ngờ về những lợi ích dân chủ mà người Tunisia đạt được trong cuộc cách mạng đã kích hoạt các cuộc nổi dậy mùa xuân Ả Rập vào năm 2011. Theo đó, ông Borrell thúc giục ông Saied thiết lập một thời gian rõ ràng cho việc mở lại quốc hội. Thưa quý vị, căng thẳng giữa Nga và Ba Lan lại tiếp tục diễn ra liên quan đến vấn đề về môi trường. Vào thứ Tư vừa qua, ông Jaroslaw Kaczynski, lãnh đạo đảng Luật pháp và Công lý có ảnh hưởng lớn nhất trong chính phủ liên minh của Ba Lan cho biết các hành động của Nga trong việc cung cấp khí đốt cho Liên minh châu Âu đã khiến cho những người ủng hộ kế hoạch giải quyết biến đổi khí hậu của khối trở thành lố bịch. Mới đây, ông Jaroslaw Kaczynski, lãnh đạo đảng Luật pháp và Công lý có ảnh hưởng lớn nhất trong chính phủ liên minh của Ba Lan cho biết, EU nên hủy bỏ hoặc lùi lại thời gian thực hiện kế hoạch có tên gọi là Fit for 55, tạm dịch là phù hợp với tuổi 55, nhằm giải quyết các vấn đề biến đổi khí hậu trước thềm hội nghị thượng đỉnh, mà tại đó các nhà lãnh đạo EU chắc chắn sẽ tranh cãi dữ dội về vấn đề giá khí đốt tăng cao trong thời gian gần đây. Ông Kaczynski nói, sau các hành động của Nga liên quan đến khí đốt, tôi thấy những người sáng tạo và ủng hộ Fit for 55 trông thật lố bịch. Ông nói thêm, giá năng lượng đã có tác động mạnh đến nhiều quốc gia EU đến mức công dân của khối sẽ nổi giận nếu như vì một số lý thuyết chưa được chứng minh mà họ lại phải gánh chịu thêm một lần tăng nữa. Fit for 55 đề cập đến gói chính sách của EU nhằm cắt giảm 55% lượng khí thải so với mức của năm 1990 và năm 2030. Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 10 vừa qua, ngọn đuốc Olympic của Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022 đã có mặt tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc. Trước đó, 2 ngày ngọn đuốc này đã được thắp lên tại Olympia, miền Tây Hy Lạp, nơi khai sinh sự kiện thể thao này từ thời cổ đại. Tại Trung Quốc, một buổi lễ chào mừng ngọn lửa thiên này đã được tổ chức tại tháp Olympic Bắc Kinh gần sân vận động quốc gia Tổ Chim, nơi đã từng diễn ra lễ khai mạc Thế vận hội mùa hè Bắc Kinh năm 2008. Trước đó 2 ngày, ngọn đuốc của Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022 đã được thắp lên tại Olympia, miền Tây Hy Lạp, nơi khai sinh sự kiện thể thao này từ thời cổ đại. Bắc Kinh sẽ tổ chức Thế vận hội từ ngày 4 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2, trở thành thành phố đầu tiên tổ chức cả các trận đấu mùa hè và mùa đông trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đã khiến ban tổ chức buộc phải cấm khán giả nước ngoài đến tham gia cổ vũ. Mới đây, các nhà khoa học Trung Quốc đang phân tích về màu đá Bazan được lấy từ mặt trăng về mà sứ mệnh Thường Nga 5 đã thực hiện được vào năm ngoái. Theo nhận định ban đầu, màu đá Bazan này khác hoàn toàn với những mẫu được thu thập trong các sứ mệnh Apollo và Luna trước đây. Viện Khoa học Trung Quốc CAS mới đây thông báo mẫu vật bao gồm đá Bazan có từ hơn 2 tỷ năm trước. Đá Bazan là loại đá được tạo ra từ dòng dung nham đông đặc. Loại đá này được cho là nơi lưu giữ bằng chứng về thời điểm hoạt động núi lửa xảy ra trên bề mặt mặt trăng. Họ đã rất ngạc nhiên khi biết rằng các mẫu trẻ hơn 800 đến 900 triệu năm so với các mẫu vật mặt trăng mà Apollo và Luna mang về. Các mẫu vật mặt trăng trước đây do Mỹ và Liên Xô mang trở về trái đất cho thấy bằng chứng về hoạt động núi lửa của mặt trăng gần nhất cách đây 2,8 tỷ năm. Sứ mệnh Thường Nga của Trung Quốc đã thu thập 2 kg mẫu từ khu vực chưa được khám phá của mặt trăng, mang tên Mons Druemker ở Oceanus Procellarum hay Đại Dương Bảo. Khu vực này được các nhà khoa học cho là hình thành gần đây hơn dựa trên mật độ các miệng va chạm do thiên thạch gây ra trên bề mặt.
Theo Bộ Nông nghiệp và Nông thôn Trung Quốc, mặc dù trong quý 3, tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này giảm mạnh, chủ yếu là do thiếu điện và khủng hoảng bất động sản. Nhưng mặt khác thì kinh tế ở nông thôn trong cùng kỳ lại đạt kết quả khá tốt, thu nhập của nông dân cũng được cải thiện đáng kể. Bộ Nông nghiệp và Nông thôn Trung Quốc mới đây cho biết nền kinh tế nông nghiệp và nông thôn của nước này đã đạt kết quả tốt trong 3 quý đầu năm 2021. Phát biểu tại một cuộc họp báo ở Bắc Kinh, ông Zheng Zhandi, trưởng phòng kế hoạch và phát triển của Bộ Nông nghiệp và Nông thôn cho biết, sản lượng ngũ cốc hàng năm dự kiến sẽ đạt mức cao mới trong năm nay. Theo ông Zheng, hơn 6,41 triệu hecta đất nông nghiệp tiêu chuẩn cao đã hoặc đang được quy hoạch. Tỷ lệ nông dân tuân thủ giám sát thường xuyên về chất lượng và an toàn sản phẩm đạt 97,5%. Hơn nữa, thu nhập của nông dân cũng ghi nhận mức tăng trưởng nhanh chóng trong 3 quý đầu năm. Cụ thể, thu nhập bình quân đầu người được điều chỉnh theo lạm phát của cư dân nông thôn đạt 13.726 nhân dân tệ, tăng 11,2%, cao hơn 2,5 điểm phần trăm so với cư dân thành thị. Theo Reuters, vào tháng 9 vừa qua, giá nhà của Trung Quốc lần đầu tiên chững lại kể từ tháng 2 năm 2020, thời điểm đại dịch Covid-19 lần đầu bùng phát. Giá nhà bị chững lại được cho là do thị trường bất động sản đang gặp nhiều khó khăn, khiến tín dụng bị thắt chặt do chính phủ đang nỗ lực trấn áp việc đầu cơ bất động sản. Theo số liệu mới nhất của Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc NPS, trong tháng 9 vừa qua, giá nhà mới trung bình tại 70 thành phố lớn của nước này không thay đổi so với tháng 8. Dữ liệu cũng cho thấy, chỉ 27 thành phố có giá nhà tăng trong tháng qua so với 46 thành phố trong tháng 8. Đây là mức thấp nhất kể từ tháng 2 năm 2020, khi Covid-19 bùng phát ở Trung Quốc. Tháng trước, một số thành phố của Trung Quốc đã tăng cường các chiến dịch trấn áp tình trạng đầu cơ trên thị trường. Thành phố Hạ Môn cấm người mua nhà lần đầu bán lại tài sản trong 5 năm. Theo các nhà phân tích, các hạn chế cứng rắn hơn cùng với quy định chặt chẽ hơn về việc vay vốn để mua bất động sản đã đè nặng lên nhu cầu ngắn hạn. Theo nhà phân tích trưởng tại Centerlite, thắt chặt tín dụng bất động sản với khoản vay mua nhà giảm 79 tỷ đô la so với cùng kỳ năm ngoái trong quý 3 là lý do lớn nhất khiến thị trường chung đóng băng. Nữ hoàng Anh Elizabeth mới đây đã chiêu đãi các lãnh đạo doanh nghiệp và giới đầu tư toàn cầu bằng một buổi tiệc tại lâu đài Windsor. Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng có mặt tại sự kiện này. Bữa tiệc tại lâu đài Windsor được tổ chức ngay sau hội nghị về đầu tư toàn cầu được diễn ra ở thủ đô London của Anh vào cùng ngày. Tại hội nghị, Thủ tướng Johnson đã công bố các thỏa thuận đầu tư với tổng giá trị gần 10 tỷ bảng Anh ở các lĩnh vực chính gồm nhà ở bền vững, năng lượng hydro, thu giữ và lưu trữ carbon. Các thỏa thuận này được thực hiện với mục đích hỗ trợ phục hồi kinh tế, tăng trưởng xanh và ước tính tạo ra 30.000 việc làm mới tại Anh. Hội nghị thượng đỉnh đầu tư toàn cầu tại London đánh dấu sự thúc đẩy lớn nhất của Anh thời hậu Brexit trong việc thu hút các nhà đầu tư nước ngoài, khi nước này đang tìm kiếm nguồn tài chính về đối tác nhằm dẫn đầu cuộc đua quốc tế về lợi thế cạnh tranh từ công nghệ xanh. Vào ngày 20 tháng 10, Thủ tướng Ý Mario Draghi cho biết hội nghị thượng đỉnh của các nhà lãnh đạo G20 dự kiến diễn ra tại Rome vào cuối tháng này sẽ tập trung vào cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, Covid-19 và các biện pháp cần thiết để phục hồi kinh tế sau đại dịch. Trong bài phát biểu trước cuộc họp Hội đồng châu Âu, Thủ tướng Ý Mario Draghi cho biết hội nghị thượng đỉnh của các nhà lãnh đạo G20 dự kiến diễn ra tại Rome vào cuối tháng này sẽ tập trung vào cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, Covid-19 và các biện pháp cần thiết để phục hồi kinh tế sau đại dịch. Ông Draghi nhận định nếu không có sự tham gia của các nền kinh tế lớn nhất thế giới, chúng ta sẽ không thể tuân thủ thỏa thuận Paris và hạn chế sự ấm lên toàn cầu. Hội nghị thượng đỉnh ở Rome được coi là đặc biệt quan trọng vì nó diễn ra ngay trước thềm hội nghị về biến đổi khí hậu COP26 của Liên Hợp Quốc được tổ chức tại Scotland, nơi vị thế của các quốc gia G20 sẽ rất quan trọng đối với việc bảo vệ môi trường cho cả thế giới. Thưa quý vị, từ ngày 19 tháng 10, Singapore bắt đầu cho phép du khách đã chủng ngừa đầy đủ từ Anh, Mỹ, Canada, Đan Mạch, Pháp, Ý, Hà Lan và Tây Ban Nha nhập cảnh bất kể mục đích mà không cần cách ly bắt buộc, theo chương trình khôi phục đi lại quốc tế có tên là đường bay tiêm chủng đặc biệt. Để phục hồi ngành du lịch cho đất nước, Singapore cũng đã mở lại đường bay với Đức và Brunei. Sau đó, đảo quốc này cũng cho biết sẽ bắt đầu cho phép du khách đã chủng ngừa đầy đủ từ Anh, Mỹ, Canada, Đan Mạch, Pháp, Ý, Hà Lan và Tây Ban Nha nhập cảnh, bất kể mục đích mà không cần cách ly bắt buộc, theo chương trình khôi phục đi lại quốc tế, có tên là đường bay tiêm chủng đặc biệt. Những hành khách đầu tiên từ châu Âu khởi hành từ Amsterdam trong ngày 19 tháng 10 và đặt chân tới sân bay Changi trong ngày 20 tháng 10. Với Mỹ, các đường bay được khôi phục kết nối Singapore với New York, Los Angeles, San Francisco và Seattle. Cơ quan quản lý hàng không Singapore cho biết trong ngày 12 tháng 10, khoảng 2.400 du khách nước ngoài đã được cấp phép nhập cảnh đặc biệt. Cơ quan y tế Vương quốc Anh mới đây cho biết họ đang chịu nhiều áp lực khi số bệnh nhân mới lẫn tử vong đã tăng đột biến trong những ngày vừa qua. Mùa đông lạnh giá đang đến gần cũng dự báo tình hình sẽ ngày càng khó khăn.
Trong 24 giờ qua, Anh báo cáo hơn 200 trường hợp tử vong do Covid-19. Đây là con số được ghi nhận hàng ngày cao nhất kể từ tháng 3 năm nay. Có thể thấy tình hình dịch bệnh tại Anh vẫn diễn biến phức tạp, đặc biệt là khi Thủ tướng Anh Boris Johnson quyết định dỡ bỏ hầu hết mọi hạn chế Covid-19 ở quốc gia này. Với thực trạng như hiện nay, các bác sĩ lo ngại rằng tình trạng gia tăng số người nhập viện do Covid-19 cùng những áp lực đến từ các căn bệnh theo mùa sẽ là một sự kết hợp hoàn hảo, tạo nên cơn bão càn quét hệ thống y tế của Anh. Tuy nhiên, ông Matthew Taylor, giám đốc điều hành của Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh lại bày tỏ niềm tin đối với các quy định đeo khẩu trang và làm việc tại nhà hiện đang được áp dụng. Ông Taylor cho rằng biện pháp này sẽ giúp ngăn chặn được khủng hoảng mà hệ thống y tế Anh sẽ đối mặt. Trong khi đó, chính phủ của ông Johnson vẫn tiếp tục nỗ lực đẩy mạnh các chiến dịch tiêm phòng COVID-19, bao gồm cả kế hoạch thực hiện tiêm mũi tăng cường cho nhóm người dễ bị tổn thương. Trong một cuộc họp báo mới đây, Tổng thống El Salvador Nayib Bukele cho biết hãng hàng không giá rẻ Volaris của Mexico sẽ sớm chấp nhận việc thanh toán bằng Bitcoin. Tôi nghĩ đây sẽ là hãng hàng không đầu tiên trên thế giới sử dụng hình thức chi trả này. Tôi không biết còn hãng nào khác không, nhưng ít nhất tôi chưa biết đến hãng nào ngoài Volaris chấp nhận Bitcoin. Theo nguồn tin, một số hãng không vận khách bao gồm hãng hàng không TAR của Mexico cũng đưa ra thông báo rằng họ sẽ áp dụng hình thức thanh toán bằng Bitcoin. Tập đoàn Alphabet, công ty mẹ của Google mới đây, đã cho ra mắt các loại điện thoại thông minh mới nhất là Pixel 6 và Pixel 6 Pro. Chúng cũng sử dụng chip thế hệ mới nhất do Google phát triển, có tên gọi là Tensor. Ngoài cấu hình mạnh mẽ với con chip Tensor tự phát triển, điện thoại Pixel 6 vừa được Google ra mắt cũng khoác lên mình vẻ ngoài mới so với các thế hệ tiền nhiệm. Thay vì tiếp tục cách thiết kế đơn giản, thân thiện, thì thiết kế mới đã mang đến cho Google Pixel 6 một bộ cánh khác biệt hơn, thú vị hơn. Một điểm khác làm cho chiếc điện thoại mới của Google thêm nổi bật đó chính là phần mặt lưng nơi đặt cụm camera. Nếu như các đời điện thoại trước có cụm camera hình chữ nhật và đặt góc bên trái như truyền thống, thì cụm camera của Pixel 6 được thiết kế thành dạng thanh dài, đặt nằm ngang. Google Pixel 6 sẽ chính thức lên kệ từ ngày 28 tháng 10 với tùy chọn 3 màu sắc gồm xanh lá, đỏ và đen. Giá khởi điểm cho chiếc điện thoại mới cống đến từ Google sẽ là 599 đô la Mỹ. Trong khi đó thì Pixel 6 Pro với camera tele và camera trước cập nhật có giá là 899 đô la Mỹ. Thưa quý vị, theo The Verge, công ty truyền thông xã hội khổng lồ Facebook đang lên kế hoạch đổi tên thương hiệu bằng một tên mới vào tuần tới để thể hiện sự tập trung vào việc xây dựng vũ trụ ảo Metaverse. Theo đó, CEO Mark Zuckerberg dự định sẽ nói về việc đổi tên tại hội nghị kết nối thường niên của công ty vào ngày 28 tháng 10 sắp tới. Tuy nhiên, thời gian của việc này hoàn toàn có thể diễn ra sớm hơn. Theo The Verge, CEO Mark Zuckerberg của Facebook cho biết có thể công bố kế hoạch đổi tên thương hiệu vào tuần tới để thể hiện sự tập trung vào việc xây dựng vũ trụ ảo Metaverse tại hội nghị Connect thường niên của công ty vào ngày 28 tháng 10. Động thái này có thể đưa ứng dụng Facebook của chính công ty trở thành một trong nhiều sản phẩm thuộc công ty mẹ giám sát giống như Instagram và WhatsApp. Metaverse là một lĩnh vực mà CEO Facebook đã đề cập đến nhiều trong thời gian qua, đặc biệt từ tháng 7 năm nay. Đây là một thế giới kỹ thuật số, nơi mọi người có thể di chuyển giữa các thiết bị khác nhau và giao tiếp trong môi trường ảo. Theo một số báo cáo, bộ phim đình đám Squid Game đang làm mưa làm gió trên Netflix đã mang tới những hiệu ứng rất tích cực với tập đoàn cung cấp dịch vụ truyền hình này. Netflix có thêm nhiều khách hàng hơn và được dự đoán tổng doanh thu cũng tăng thêm trong những quý cuối năm nay. Trong báo cáo được Netflix công bố hôm 19 tháng 10, hãng này đã đạt mốc 213,6 triệu tài khoản sau khi có thêm 4,38 triệu lượt đăng ký mới trong quý 3. Một nửa trong số này đến từ khu vực châu Á-Thái Bình Dương, trong khi đó thì khoảng 70.000 tài khoản thuộc thị trường Bắc Mỹ. Cũng trong quý 3, doanh thu của Netflix được ghi nhận tăng 16% so với quý trước, đạt 7,48 tỷ đô la Mỹ. Ở quý 2 thì Netflix báo cáo mức tăng thuê bao nửa đầu năm chậm nhất kể từ năm 2013. Hãng nhận định nguyên nhân là do đại dịch Covid-19. Netflix đặt mục tiêu tăng khoảng 3,5 triệu tài khoản trong quý 3. Song nhờ loạt phim Squid Game, Netflix đã thu về thành công ngoài mong đợi. Phát biểu trong cuộc họp cổ đông, đại diện của hãng nói rằng, sau 2 quý bị ảnh hưởng bởi đại dịch, chúng tôi đạt được những dấu hiệu tích cực trong nửa cuối năm. Mức độ phổ biến của Squid Game thật đáng kinh ngạc. Bộ phim đã dẫn đầu về lượt xem tại hơn 90 quốc gia và vùng lãnh thổ. Squid Game, hay còn được biết đến với tựa đề là trò chơi con mực, khởi chiếu trên Netflix từ giữa tháng 9,
do diễn viên Lee Jung-jae thủ vai chính, biến trò chơi trẻ em thành những thử thách chết người và khiến bộ phim Hàn Quốc này nhanh chóng trở thành cái tên gây bão trên toàn cầu. Với kinh phí đầu tư 21,4 triệu đô la Mỹ, Netflix đã thu về khoảng 900 triệu đô la Mỹ từ Squid Game. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên các nền tảng của FBNC.